Hãy chuẩn bị cho một trò chơi thẻ bài mới kết nối với vũ trụ song song. Các thẻ bài đặc biệt đóng vai trò như các cánh cổng, đưa quái vật tới trái đất để chúng làm bạn với con người. Nhờ tình bạn và lòng can đảm, chúng giúp loài người vượt qua các thử thách chiến đấu. Đó chính là đấu trường chiến hữu. Phim được chiếu thuyết minh tại tvhay.org. Chuyện này đúng thật là điên quá rồi. Đầu tiên là Genma biến mất và giờ là đồ ai cũng thế. Nhưng em không hiểu sao anh lại đưa cỗ bài này tới đây, chứ không phải là đưa nó quay lại Sephukai. Cứ từ từ nhóc à, chuyện đó nằm trong kế hoạch lớn. Anh nói với em, tuy còn bé nhưng em có thể hiểu được. Không biết sẽ không gặp rắc rối. Giờ thì em đi ngủ chút đi. Ôi, thật chẳng công bằng. Anh ấy nghĩ sai rồi. Mình thực sự nghĩ rằng Sephukai cần thứ này quay về. Các anh nói đồ ai mất tích được 2 ngày rồi là thế nào? Sao tới giờ các anh mới nói với tôi? Chúng tôi không muốn cậu bị kích động trước trận bán kết. Hơn nữa, đây là vấn đề của Sephukai. Và chúng tôi định tự mình tìm anh ấy. Tôi đoán là các anh không tài nào tìm được anh ấy. Vẫn chưa thấy. Nhưng chúng tôi nhận được thứ này ngay trước khi phó chỉ huy mất tích. Đang được giấu trong văn phòng hội học sinh. Rõ ràng là đang nói về cô bài Sephukai cổ được nhiều thế hệ cất công làm ra. Sao nó lại ở trong văn phòng hội học sinh được chứ? Chờ đã, làm sao biết được chuyện này có là sự thật hay không? Trước khi anh ấy mất tích, chúng tôi tin là Dwight đã tới đó để điều tra. Nhưng sẽ khó xác định chuyện này khi chưa biết được ai là người đã gửi lá thư này. Mọi người, tên của Tsukikage được đóng ở đây này. Tsukikage sao? Tôi nghĩ đã tới lúc chúng ta tới thăm người gửi bức thư này một chút rồi. Xin lỗi. Mọi người có nhìn thấy em trai tôi không? Rất tiếc là không, cậu ấy không có ở đây. Được rồi, cảm ơn. Lại nữa, có vấn đề gì sao? Chúng tôi cần nói chuyện với cậu. Bạn cậu, Tsukikage, cậu ta đã viết bức thư này. Trên bao thư có tên cậu ta. Cậu định làm trò gì thế hả? Tsukikage tìm được cỗ bài của Gamma trong văn phòng của học sinh. Chuyện này tôi không biết gì nữa cả. Tôi thề đấy. Chờ đã, ý cậu là Akatsuki đã lấy nó. Làm sao cậu biết? Nói cách khác, cậu đang nói là cậu lấy được nó từ văn phòng của Shido đúng không? Là Tsukikage. Tại sao các cậu không trả lại cho Sephukai? Bởi vì... Xin mọi người chú ý, trận bán kết thứ 2 của cúp ABC sắp bắt đầu. Xin các đối thủ mời trở lại sàn đấu. Tôi phải bỏ qua chuyện này thôi. Giờ tôi không thể dính vào chuyện này được nữa. Mọi người hãy tin tôi có lý do. Nếu mọi chuyện xảy ra theo kế hoạch thì đâu sẽ vào đó. Sẽ ổn nếu không có cô em họ quá nhiệt tình của tôi dày vào và khiến mọi thứ trở nên rắc rối. Ôi, sao em không trưởng thành lên hả, Akatsuki? Cảm ơn đã tham dự cùng trận đấu. Nhưng mọi người đã thấy đội đầu tiên xuất hiện là câu lạc bộ thẻ bài Naniwa. Đội đầu tiên xuất hiện đến trước cũng không tệ.
Tuyệt, tôi thì thích cứ thư thái từ từ mà đến hơn. Có khi cậu ta không đến và tôi cứ như vậy chiến thắng. Thế nghe cũng không tồi phải không? Trước khi đi, cậu có lý do để lấy đi cỗ bài đúng không? Ý tôi là lý do đó tốt đẹp chứ, đương nhiên. Vậy thì hãy hứa với tôi, chuyện đó sẽ không khiến ai gặp rắc rối chứ? Không, tôi hứa đấy. Thế thì đi nhanh đi, không cậu sẽ bị muộn trận đấu đấy. Chuyện Akatsuki cứ để tôi lo, đừng lo cái chuyện đó. Tôi sẽ đánh hơi tìm ra cậu nhóc. Cứ bình tĩnh cậu bạn, chuyện này cứ để chúng tôi giải quyết. Cả tôi nữa, tôi có thể làm gì đây? Phía Senfukai sẽ phụ trách tìm kiếm, cảm ơn. Dùng những ánh lửa thắp sáng bóng đêm và thắp sáng trái tim của những kẻ bị vùi dập. Mình là chiến binh ánh dương chói lòa. Đội Kashigari đã tới rồi, đã tới lúc trận đấu bắt đầu. Cậu phụ trách phân tích trận đấu nhé, Kei Kugaru. Kiri, cậu đứng ở phòng hỗ trợ giả vờ là Akatsuki. Cứ cúi đầu xuống thấp là được. Còn Baku, cậu tìm kiếm cậu nhóc nhé. Sẵn sàng. Điều tuyệt vời là cả hai trận đấu bán kết năm nay đều là những trận đấu của những chiến binh sử dụng cùng một thế giới. Trận đấu đầu tiên là cuộc đối đầu của thế giới rồng, và hôm nay chúng ta có cuộc chạm trán của thế giới Katana. Chúng ta sẽ được chứng kiến cùng một thế giới có thể mang lại những bộ bài với những cách chơi khác biệt ra sao. Hãy theo dõi phần phỏng vấn trước trận đấu của Jin Magatsu. Bộ bài của tôi có những chiến binh đầu lâu sừng sỏ. Nói theo kiểu amateur thì đó là cỗ bài sẽ đe dọa đối thủ chết khiếp. Tôi đang tự hỏi, cậu có nghĩ tôi cần thay đổi hình ảnh không? Cậu có chắc muốn hỏi tôi điều đó không vậy? Và giờ là một chia sẻ của Jania Kisaragi. Cái gì? Một bạn nữ sao? À, mục đích duy nhất của ninja là đánh bại một đối thủ của mình. Ý tôi là đối thủ của mình. Cỗ bài ninja không gian nào của tôi cũng vậy. Nếu nó làm được việc đó thì nó sẽ đưa tôi đến chiến thắng. À, ý tôi là chiến thắng. Được rồi, chúng tôi đã hiểu ý bạn. Một khung cảnh kinh hoàng sắp bắt đầu đây. Phát huy. Bóng ma điên cuồng. Carnival. Định mệnh kiếm xé tan bóng đêm và tàn ác. Phát huy. Hãy coi chừng nghệ thuật ninja Kisaragi. Nào, giờ hãy hô thật to lên nào. Đấu trường. Chiến hữu. Dương cờ. Thế giới Katana. Và thế giới Katana thật sự. Trong một thế giới hoàn hảo thì cả hai đứa nó đều thua. Shido, cỗ bài của Genma đâu rồi? Tôi không biết, và tôi cũng chẳng quan tâm. Tôi triệu hồi Irukamaru cắt biển ra trung tâm. Đối đầu với ta hoặc với bóng đêm đáy biển, tôi dùng một điểm thanh đo và thiết lập bộ nghệ thuật rơi xuống thác Hoàng Tuyền. Bạn sẽ hỏi nghệ thuật rơi xuống thác Hoàng Tuyền là gì? Đó là một bộ các lời chú với kết quả là một quái thú là Jania được triệu hồi và có cùng kích thước với Magatsu. Nếu là thế thì không chỉ quái thú của Jania bị hủy diệt, mà còn cậu ấy còn phải nhận thêm 2 điểm thiệt hại. Quả là một nước đi chiến lược, quả là áp lực rất lớn đây. Nếu bạn triệu đến một quái thú có kích thước như mình, thế thì bùm, cũng ngọt ngào đấy chứ. Tôi có thể nói ngay đó là một quái thú cỡ 1. Hả? Điều gì khiến anh nói thế chứ? Cỗ bài của Jania thường rất nhiều quái thú cỡ 1 mạnh mẽ dễ chơi, như Ninja Electron Sinen và Ninja Nano Machine. Thanh kiếm biển gầm. Kết thúc lượt đấu. Tới lượt cậu. Rút. Rút và đạp. Tôi triệu hồi Ninja Electron Siden sang phải. Siden, chưa gì đã chơi mạnh tay rồi. Chính là thế đấy. Rơi xuống Hoàng Tuyền, kích hoạt. Tiêu diệt hoàn toàn. Bộ lời chú đầy tuyệt hảo của Jin đã khiến điểm sinh mệnh của Jania giảm xuống còn 6. Rơi xuống Hoàng Tuyền quá nhanh phải không? Tôi đã nghĩ cậu cầm cự được lâu hơn cơ. Tôi chỉ mới đang khởi động thôi. Tôi triệu hồi Ninja Nano Machine Titsukake sang trái. Nin. Tôi dùng một điểm thanh đo để gọi ninja bóng ma Kashinkoji vào trung tâm. Giờ thì tôi có thể nhìn xem trong tay anh có những thẻ bài gì.
với tay mắt ở khắp mọi nơi và quyền năng biết tuốt ninja bóng ma thông thấu. Những bí mật trong tay cậu sẽ lọt xuống như những hạt cát khô. Với năng lực tuyệt vời của Kashi Koji, Jania có thể nhìn thấy được những thẻ bài trên tay của Shin Bagasu. Thôi nào, cậu nghĩ như thế công bằng sao? Ý tôi là, với tôi, như vậy đâu khác gì gian lận sao? Kích hoạt sức mạnh hủy diệt. Nữ thần tinh tú Arceus, hãy cho tôi thấy tất cả. Hãy hé lộ sự thật. Tsukikage sẽ tấn công Irukamaru. Tôi đã bị ninja tấn công. Kashikoji tấn công Jin. Gurenenbu hiện thực hóa hơi thở rồng. Phim được chiếu thuyết minh tại tvhay.org. Thế thôi, thật là đáng yêu quá đi. Đòn cuối, mau đánh đi nào. Hình thái hủy diệt. Xem đi, đó là đặc chiêu của Jania. Lạ thật, sao cô ấy lại dùng nó mà không làm động tác nào làm nền? Có lẽ do cậu ấy lao cho Akatsuki, tới nỗi cậu ấy mất tập trung vào trận đấu. Triển khai. Hôm nay cách chơi của Jania có chút lạ. Chắc hẳn là do có nhiều con gái trên các khán đài quá. Có khi tại cậu đấy, Mamakari. Chắc chắn là có điều gì kỳ lạ đang diễn ra. Thậm chí cả cậu em của cậu ta cũng hành động kỳ lạ nữa. Chờ đã, không phải cậu ta. Ý cậu là gì? Là người khác ở phòng hỗ trợ sao? Đúng là thế, và tôi đoán có liên quan tới việc Jania thiếu tập trung. Nếu cậu đúng, phải làm mạnh tay lên cho mọi thứ càng thú vị mới được. Cậu ta không biết điều gì đang chờ mình đâu. Tới lúc hâm nóng không khí rồi. Dùng chú. Hả? Một lời nguyền đầy sức mạnh trở lại hoàng tuyền. Cậu đâu rồi, Akatsuki? Này nhóc. Mình chưa từng nổi tiếng thế này. Sao ai cũng tìm mình thế nhỉ? Chắc anh trai trong người truy lùng mình. Mình không biết phải làm gì với thứ này nữa. Là nó đó. Dùng cái thẻ đó chẳng khác nào phạm tội cả. Và nó chỉ được cho phép nếu có cô bài chiến binh đầu lâu thôi. Nếu anh muốn lấy nó trở lại hoàng tuyền, sẽ giúp cho anh ấy hồi sinh được một chiến binh đầu lâu trong mỗi lượt đấu. Tôi đoán thế cho nên Mijin Magasu mới được gọi là hoàng đế không ngai. Không biết có phải cuối cùng Jania đã gặp phải đối thủ của mình rồi không? Trận đấu đã bắt đầu rồi. Xin lỗi anh trai. Hả? Mình làm gì ở đấy thế? Mình có dùng chú để dịch chuyển linh hồn đi đâu không nhỉ? Mình còn không nhận ra mình có thể triển khai một thao tác yêu cầu kỹ năng như thế. Mình giống như một ninja siêu năng nhất vậy. Chờ đã, nếu đó là mình thật thì mình ở đây hẳn phải là một linh hồn. Cho nên nếu thế thì mình cho là đâu cần lo bị tìm ra nữa. Cậu đây rồi. Kích hoạt trở lại hoàng tuyền. Cảnh tượng kinh hoàng bắt đầu. Hãy sẵn sàng đón nhận nỗi sợ hãi lớn nhất đời bạn. Triệu hồi ác tận tim tới trung tâm. Cậu có sợ xác sống không? Yami Kitsune đã quay trở lại với chúng ta với một món quà chiến hữu. Jin đã lấy lại một điểm sinh mệnh. Yami Kitsune, chị ta đang di chuyển. Anh ta đã bị đánh bại đâu mà giờ anh ta mới lên đài mà. Ý cậu là lúc nãy cậu không thấy cậu ta rơi xuống khu vực thất bại nhé? Phải không Tess? Khi xin kích hoạt câu chú rơi xuống hoàng tuyền của mình, cậu ta đã để Yami Kitsune rơi xuống khu vực thất bại. Ôi xin lỗi, tôi không để ý nữa. Cậu có xem thật không vậy hả? Yami Kitsune tấn công ninja bóng ma Kashikoji. Lửa xanh, lửa cáo. Tôi dùng chú nghệ thuật ninja bóng thép. Câu chú đó gia tăng sức mạnh cho một ninja và cũng làm gia tăng cơ hội phản công. Tôi dùng chú và sẽ sử dụng 2 điểm sinh mệnh cho con đường ác quỷ Sakura Fubuki. Sakura Fubuki đã làm vô hiệu hóa câu chú bóng thép của Jania. Điều đó có nghĩa là sẽ không cản được cuộc tấn công của Yami Kitsune. Đến lượt cậu rồi đó. Kim Ensai tấn công Jania đi. Ngọn kiếm, niềm vui ác quỷ.
tiến về phía bóng tối. Sau khi cử một chiến binh đầu lâu tới gây thiệt hại cho đối thủ, giờ Jin đã có thể rút một thẻ bài. Và như vậy lá bài trên tay tôi đã thay đổi hoàn toàn. Có nhìn được thẻ bài của tôi cũng chỉ là mất thời gian thôi. Drum, thế nào rồi? Lối này, làm tốt lắm anh bạn. Khu trung tâm hoàn toàn bị bỏ trống. Tuy nhiên anh ấy vẫn quyết định tấn công Tsukikage sang phía cánh trái. Jin hoặc siêu giỏi hoặc là một người bạn đầu đánh đó. Tsukikage thất bại. Kết thúc lượt đấu. Tới lượt cậu. Rút. Không thể tin được. Cậu ấy đã rút ra tấm thẻ Ninja Electron. Seiden. Rút và đặt. Tôi triệu tới bên phải Ninja Electron Tiden. Tôi trả một điểm thanh đo để hủy diệt một thẻ bài nghệ thuật Ninja trên tay tôi và rút 2 thẻ bài từ cỗ bài. Và tôi triệu hồi Tsukikage vào vị trí trung tâm. Lúc nào cũng đi trước một bước. Trước lúc Genia không kích hoạt năng lực của Tsukikage, và để giờ cậu ấy có thể triệu hồi anh ấy tới khu trung tâm. Có vẻ đó là một bước đi rất chắc chắn. Lần này là của Genia. Quả là một bước đi tuyệt vời. Ai sẽ là người chiến thắng trận đấu tuyệt vời giữa thế giới Katana này đây? Tiêu diệt anh ta đi. Cố lên anh trai. Sao cậu không chạy ngay tới sàn đấu đi chứ? Nói thật với chị, tôi rất muốn đi. Nhưng hiện giờ tôi không nghĩ anh ấy sẽ vui khi thấy tôi, vì tôi đã lấy cỗ bài của anh ấy. Trở lại Hoàng Tuyền, trở lại. Bị đánh bại bao nhiêu lần, cậu sẽ hồi sinh bấy nhiêu. Triệu hồi Yami Kitsune tới khu trung tâm và triệu hồi Irukamaru sang bên trái. Đầu tiên Irukamaru ở bên phải tấn công Seiden. Yami Kitsune tấn công Tsukikage. Thế thân cho Nano Machine. Vô ích thôi. Tiếp tục tấn công Irukamaru bên trái. Kết thúc lượt đấu. Sao thế? Không có em trai nắm tay, cậu không chơi được sao? Chắc là vậy rồi. Lượt của cậu. Không phải chuyện của cậu. Cậu xong đời rồi. Rút và đặt. Tôi triệu sang bên trái. Ninja hủy diệt Slashing Asura. Cuối cùng chúng ta cũng thấy sự xuất hiện của một quái thú cỡ 3. Tôi trang bị lưỡi dao Ninja Kurogaki. Với những trang bị này, Genia đã đưa mình tới thế đấu phải kết thúc trận đấu ngay trong lần đấu này. Phải nhìn thấy mới tin nhé. Này, nhịp tim của Genia đang tăng lên. Có vẻ như có thứ gì đó đã khiến cậu ấy kích động. Thay đổi chiến lược. Sau khi tôi nói tới cậu em trai cậu ta sao? Tôi đã nói đúng rồi. Với kinh nghiệm của cậu, hẳn cậu đã biết rất rõ về sức mạnh của Asura. Tôi kích hoạt nghệ thuật Ninja Asura Bacharin với việc hy sinh một điểm sinh mệnh và toàn bộ lá bài trên tay tôi. Tệ hơn tôi nghĩ một chút đấy. Quả là một cuộc đấu đầy cam go. Quái thú của Jin đã bị hủy diệt. Liệu trận đấu có kết thúc ngay trong lần đấu này không? Cậu đâu rồi? Akatsuki. Nào cậu nhóc đâu rồi? Cậu nhóc ở đâu được cơ chứ? Nhìn kìa, cậu ta đằng kia. Trời ạ, cậu ta vừa ở ngay đây. Đó là một đòn tấn công. Để xem Slashing Asura mạnh mẽ có thể hoàn tất cú tấn công của mình hay không. Cẩn thận. Nhanh lên, Asura tấn công. Kiểm soát vùng thẻ bài. Dùng chú. Kiểm soát nghệ thuật thế thân. Kết thúc lượt đấu. Nghệ thuật thế thân đã đẩy lùi một đợt tấn công từ đối phương, khiến nó trở nên vô hiệu. Các bạn hãy cùng chờ xem. Cậu chơi giỏi lắm nhóc, nhưng cậu coi thường tôi rồi. Lần tới hãy suy nghĩ cho kỹ nhé. Rút và đặt. Tái hồi sinh Yami Kitsune. Jin đã lại sử dụng trở lại Hoàng Tuyền. Chiêu này sẽ khiến thằng Genia đó tiêu đời. Triệu hồi sang trái, tấn công Asura. Anh có thể thấy đó là một sai lầm lớn khi tôi trả một điểm sinh mệnh để sử dụng năng lực của Asura. Đòn cuối. Cảm ơn cậu đã đấu cùng tôi. Tôi dùng chú. Này, có chuyện gì thế? Như dự đoán,
Anh đã trúng ngay vào bẫy của tôi và đã kích hoạt thẻ bài thanh gươm bí mật. Anh tuyên bố đòn cuối và tiếp tục tấn công bằng một lời chú. Anh từng nghe thấy Moonfang chưa? Tôi trả 3 điểm thanh đòn để kích hoạt hình thái hủy diệt. Thanh gươm bí mật Moonfang. Trận đấu kết thúc, người chiến thắng Jania Kisaragi hy sinh nhiều kết quả lớn. Mặc dù trông cậu thiếu khí thế và mơ màng, như thể cậu không tập trung vào trận đấu, nhưng tất cả câu chuyện đó đều là kế hoạch của cậu. Không tồi đâu. Thật kinh ngạc, Jania đã chiến thắng trận bán kết thứ 2. Lần đầu tiên, trận chung kết cúp ABC sẽ là cuộc đụng độ của hai đội học sinh tiểu học. Làm sao có thể như thế? Đúng là ác mộng. Sophia, chị đã ở đâu thế? Ở đây, Gao. Tôi tìm thấy đồ ăn ngon cho chúng ta này. Đó là thứ cậu đánh hơi nãy giờ hả? Đương nhiên rồi, sao thế? Các người làm gì trong này? Chúng tôi bận lắm. Được rồi, chúng tôi đang tìm Akatsuki Kisaragi. Tôi đã nhìn thấy nó đi cùng cô mấy phút trước. Mời tránh đường. Mọi người hẳn là đã nhận nhầm người. Akatsuki đứng trong phòng hỗ trợ mà. Này Jania, tôi có câu này muốn hỏi cậu. Cậu nhóc giúp cậu trong phòng hỗ trợ, cậu ta không phải là em cậu phải không? Đương nhiên là tôi rồi, kỳ thật. Sao chị lại nghĩ tôi là người khác chứ? Akatsuki, may mà kịp. Sophia ở trường cấp 2 giúp em là thật hả? Đúng thế, là chị ấy thực sự rất tốt. Mọi việc được giải quyết rồi, chúc mừng. Cảm ơn các cậu. Tôi nợ các cậu. Nhưng Gao, đừng nghĩ tôi sẽ đương tay với cậu nhé, chỉ vì cậu giúp đỡ tôi. Làm thế thì còn gì vui nữa hả? Xin lỗi anh, em biết em đã làm sai. Em sẽ không làm thế nữa. Đừng lo, chuyện qua rồi. Em cũng không có ý xấu. Về cỗ bài hãy trả lại cho những người xem Fukai. Vâng. Cái này của mọi người. Cảm ơn nhóc. Cậu định làm cái gì đấy hả? Trong hộp rỗng không? Có lẽ cô không đủ cứng cỏi cho việc này. Cô đến lấy cỗ bài và để mặc cậu em trai của Jania. Cái gì thế? Ai nói tôi không giữ cỗ bài chứ? Tôi nghĩ mình đã chọn được ứng viên rồi. Tôi thấy Genma đã lựa chọn tốt nhất cho lõi bóng đêm. Phim được chiếu thuyết minh tại tvhay.org. Chào các bạn, tôi là Paruko, hướng dẫn viên của các bạn trong thế giới đấu trường chiến hữu. Cúp ABC là cuộc thi dành cho các đội. Khi đấu sĩ lên sàn đấu, những người còn lại sẽ hỗ trợ cho họ phía sau trong một phòng hỗ trợ hiện đại. Từ đó họ có thể quan sát hành động trên khắp đấu trường và cung cấp cho đấu sĩ những thông tin cần thiết và những tư vấn có tính chiến lược. Việc này giúp cho đấu sĩ nắm được mọi chuyện diễn ra. Nó giống như một phòng điều khiển. Các bạn đã mở được thẻ bài hiếm chưa? Các bạn nghĩ sao? Have some fun, everybody enjoy, here we go. You can do whatever you wanna do with bravery. Everybody devote your energy to the dream. Keep on going towards the future. It's okay, it's okay. Please always keep smiling for happy days. Anytime you feel lonely, call on me, boy. Can't you see I'm here for you? Hey, let's go! Bunny, bunny, fight! Are you ready to fight? Let's go together into the brand new dream. You see the best buddy is waiting for you. New games waiting for you. Bunny, bunny, fight! Are you ready to fight? Let me see what you are dreaming of. Give a lot of chances in this wonder world. We can get together in this wonder world. Everybody devote your energy to your dreams. Keep on going towards the future. Let's buddy fight. Sophia kích hoạt sức mạnh hủy diệt và cho Genma thấy quyền năng
kinh người của nó. Trong khi đó mọi người đang tích cực chuẩn bị cho trận đấu chung kết của cúp ABC. Tiếp theo, chung kết cúp ABC, khám phá mê cung dưới lòng đất. Cậu đào được không?